Chào mừng các em đã quay trở lại với video clip giới thiệu sản phẩm đồ chơi trẻ em của ToyShop54.com. Hôm nay anh giới thiệu với các em một sản phẩm, đó là một chiếc xe điều khiển từ xa, một chiếc xe địa hình rất đẹp. Chúng ta cùng xem qua sản phẩm nhé. Sản phẩm của chúng ta hôm nay có mã số là IC0101. Sản phẩm được bán tại cửa hàng ToyShop54.com với giá 315.000. Bây giờ chúng ta mở sản phẩm ra xem sao. Đây là cục sạc pin, cục sạc cho sản phẩm, cục sạc cho chiếc xe. Sản phẩm của chúng ta hôm nay là được chạy bằng pin sạc, các em không phải tốn tiền mua pin. Đây là chiếc xe của chúng ta hôm nay, một chiếc xe địa hình rất đẹp. Bánh nó có thể quay 360 độ, đúng với chiếc xe địa hình. Bánh rất to. Hai cái bánh trên này để nó có tác dụng là nó cũng lộn ngược để nó đi được, nó lộn ngược nó đi, kiểu gì nó cũng đi được. Chiếc xe này kiểu gì nó cũng đi được, rất hay. Đây là chiếc anten điều khiển. Đây là chiếc điều khiển của chúng ta cần vặn anten vào. Sản phẩm của chúng ta chạy 2 viên pin. Chúng ta lắp pin, chúng ta để ý lắp cho đúng đầu âm dương của pin. Bên chiều nó so bao giờ cũng là chiều âm. Chúng ta đậy nắp lại. Một chiếc điều khiển rất đẹp. Và bây giờ chúng ta mở nguồn chiếc xe lên. Chiếc xe khởi động xem sao. Bánh lái quay 360 độ. Chiếc xe lộn, địa hình lộn rất đẹp. Rất đẹp phải không các em?
4 cái bánh này nó phát sáng khi các em chơi ban đêm. Sản phẩm của chúng ta có mã số là IC0101, được bán tại cửa hàng ToyShop54.com với giá là 315.000. Các em có thể là mua trực tiếp tại cửa hàng hoặc là mua qua dịch vụ chuyển phát nhanh của bưu điện. Các em sẽ nhận được sản phẩm trong vòng 24 đến 48 giờ. Khi các em nhận sản phẩm rồi, các em mới phải trả tiền. Còn bây giờ, xin chào các em và hẹn gặp lại ở những video clip tiếp theo. Bye bye. Text message. Text message. Chào mừng các em đã quay trở lại với video clip giới thiệu sản phẩm đồ chơi trẻ em của ToyShop54.com. Hôm nay anh giới thiệu với các em một sản phẩm, đó là một chiếc xe điều khiển từ xa, một chiếc xe địa hình rất đẹp. Chúng ta cùng xem qua sản phẩm nhé. Sản phẩm của chúng ta hôm nay có mã số là IC0101. Sản phẩm được bán tại cửa hàng ToyShop54.com với giá 315.000. Bây giờ chúng ta mở sản phẩm ra xem sao. Đây là cục sạc pin, cục sạc cho sản phẩm của chúng ta chạy 2 viên pin. Chúng ta lắp pin, chúng ta để ý lắp cho đúng đầu âm dương của pin. Bên chiều nó so bao giờ cũng là chiều âm. Chúng ta đậy nắp lại. Một chiếc điều khiển rất đẹp. Và bây giờ chúng ta mở nguồn chiếc xe lên. Rất hay, rất đẹp. Bây giờ chúng ta thử cho chiếc xe khởi động xem sao. Bánh lái quay 360 độ. Xe lộ, địa hình lộ rất đẹp. Sản phẩm cục sạc cho chiếc xe. Sản phẩm của chúng ta hôm nay là được chạy bằng pin sạc. Các em không phải tốn tiền mua pin. Đây là chiếc xe của chúng ta hôm nay. Một chiếc xe địa hình rất đẹp. Bánh nó có thể quay 360 độ. Đúng với chiếc xe địa hình. Bánh rất to. Hai cái bánh trên này để nó có tác dụng là nó cũng lộn ngược được để nó đi được. Nó cũng lộn ngược nó đi. Kiểu gì nó cũng đi được. Chiếc xe này kiểu gì nó cũng đi được. Rất hay. Đây là chiếc anten điều khiển.
Đây là chiếc điều khiển của chúng ta cần vặn anten vào.